Chào các bạn, hôm nay mình cùng các bạn đi đến tham quan cái chợ chim Hà Đông. Chúng ta sẽ đi lần lượt các quầy nha. Đây là cái tiệm bán lồng chim. Ở đây có rất nhiều loại lồng, lồng inox. Lồng này có thể nhốt chó mèo, thú cưng ở nhà, chó mèo. Rồi ở đây có đầy đủ các cái dụng cụ cho người chơi chim. Cái chợ chim Hà Đông này nó hình thành từ rất lâu. Nó được họp vào các ngày mùng 5, mùng 10, 20, 25, 30. Đối với những cái tháng mà không có 30 ngày thì nó sẽ họp vào ngày 29. Cái chợ chim này nó không hề xa lạ đối với dân chơi chim ở Hà Nội. Nhưng đối với mình cũng như một số các bạn ở miền Nam có dịp ra ngoài Hà Nội thì nó còn rất là mới lạ. Bây giờ mình cùng các bạn đi tham quan các quầy chim nha. Ở đây có rất nhiều loại lồng các bạn. Giống như lồng ở đây là lồng đây lồng nhỏ, cái lồng này chắc là nuôi chim khuyên, chim sâu. Và có những cái lồng rất là to đó, người ta vừa bán vừa làm luôn. Ở đây một số người họ gia công, còn một số khác thì họ nhập về họ bán. Tuy nhiên đa phần ở đây ở Hà Nội đều có những cái làng nghề, giống như là nghề làm lồng chim, nghề làm đồng, hoặc là nghề gốm, nghề lụa, nghề may. Và đây là những đồ liên quan đến lồng chim. Đây các bạn thấy những cái lồng chim cu đẹp không? Rất là đẹp. Đường đan rất là đẹp, rất là tinh xảo. Mấy cái này có nhiều gái em? 101. Rất là nhiều loại các bạn. Đây là những cái dụng cụ bỏ trong cái lồng chim các bạn. Cái này là dòng này hũ đựng nước cho chim. Thấy không? Rất là đẹp. Ở đây bằng sứ. Chất liệu này là hàng quầy và theo không chảy, không bay, hàng thun thì mới bay, hàng lạnh mới bay. Rồi bây giờ chúng ta đi lần lượt đi vào các khu vực khác nha. Đây là quầy bán sâu các bạn. Đây, thức ăn cho chim. Rồi mình chào các bạn, bây giờ mình đến tham quan cái quầy bán chim Họa Mi. Rất là nhiều chim các bạn. Rất là nhiều chim. Cái này là chim của anh à? Rồi. Của anh mang từ đâu đến anh? Ở trong Mai Lĩnh. Mai Lĩnh. Mỗi quầy đây là anh khoảng là bao nhiêu con anh? Giống như một cái ô này nè, là hết bao nhiêu con? Đây chúng là để này mỗi ô 5 con. 2, 4, 5, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 7, 5, 35. Đấy vậy mà nhân lên. Như vậy hết cái dân này đã hết 140 con các bạn, nhìn rất là nhiều.
Cái con chim xanh xanh này gọi là con chim gì anh? Thanh tước. À. Còn cái con to này anh? To đấy á? Dạ. Mới bắt được. Rồi, thu các bạn. Rất nhiều loài chim. Sâu đen. Đúng. Ở đây có đủ loại các loại chim, các bạn thích là các bạn gọi cho những người này họ bán chim. Là chim gì em? Mây lòi. Mấy này không biết trong Nam có không mà nhìn thấy là cái này có phải bồ trắng? Cứu ở đây khoảng nhiêu một con em? Dạ. Cứu ở đây khoảng bao nhiêu một con? Thiếu em. Cái con này gọi là con gì? Con này á? Nhìn đẹp quá. Đẹp quá. Ông cái con này là con gì không? Hả? Con chim này nè. Đây á? Dạ. Con này không? Đây trong lồng đây. Dạ. Này nó là dòng vẹt. Vẹt hả? Sợ không phải ông vẹt phải mỏ công chứ. Chúng ta đi tiếp tục đi các quầy khác nha các bạn. Bây giờ nó hay lắm. Chim này đây. Xấu nó hay. Con này về ngoài trời đây cao lắm. Cao rồi. Cái này mà ở trong mấy cánh đồng nó hay nhiều nó kêu bay lên cao á. Huýt nó bay lên trong lường xuống nữa. Có nơi đặt tên khác, cái đặt tên ca này hay, còn có nơi nó gọi là con gì nhỉ? Tuyên truyền không ạ? Họ đặt nhiều tên khác nhau lắm. Nhưng bay cao tiết thì nó hót kìa. Dạ. Không hót dây thấp này đâu, bay cao lắm. Dạ đúng rồi. Chìm chiên. Dạ chim chiên. Cái bài thơ con chim chìm chiên này. Cái con này nhà quê ta gọi con chim chiên. Thấy nhiều lắm mà đâu có nghĩ là bắt được đâu. Họ bấy bằng lưới. Để mình ăn cái gì đâu. Giống này nó phải ăn cám, ăn bắp à. Con nó chìm trong lòng như con sáo. Con này thì nổi tiếng rồi. Mà mình chỉ họ mình đực nó, cái không béo. Cái không họ. Cái không. Bọn hót là bọn đực đấy. Nhưng mà nó có con cái thì nó đua nhau lắm. Cái giống này có một con cái. Thì tụi được để sống với đàn em. Có cái. Con cái thì nó gọn này hót hai là xong rồi đánh nhau. Chim này mình núi họ chơi để đánh nhau. Người dân tộc ấy. Người dưới này mình phải hót. Người dân tộc họ chơi để đánh nhau. Đánh nhau khi về lắm.
biết không? Trời sương mù là bận quá buổi làm em nghỉ sáng nay em đi làm sân. Hôm nay cứ buổi Ông Trấn đánh. Đó đây cháu có cái móc cái. Không có gì ngoài thôi. Anh đâu? Không, đi. em vẫn đang ở đây. Như cái con đỉnh như vậy bán là đã đủ vốn nó đổ xô rồi. Ta lúc trước thì mấy thằng đạn nó làm chi ngược lại. Dạo rồi dáng. Số 2. Hả? Số 2 ở đây, không bảo bác cái này. Em cứ tọc một lên, lên nhiều dặm. Không thì bác con số 6. Con 14 cũng hay. Ngồi mỗi tội anh nó dài người. Con 14 cũng chim lanh rồi. Con đồng sắt là chim bò anh không bán nữa rồi, chỉ bán con đồng vuông thôi. Con đồng vuông 400 anh ạ. Đây ốp chim mồi đầu rồi nó ra rộng đấy. Nó có sợ đâu. Chim mồi bẫy của nó đấy. Anh cứ đẩy lúc ngồi nghe nó ra rộng luôn. Đâu đi chú? Ông bắt Quyên hả ông? Đây, con đưa ông này. Con này con đẹp luôn. Con này thì ông khỏi chưa. Mỗi à chú? 50.000 chú ạ. Ô thủy tinh đi chú ạ. Lấy nót kìa. À, đúng.
Mua cái lông rồi về bán. Hôm nay thì có một bạn Khuyên. Khuyên. Tính đăng như nhà cái thằng mà thằng anh rể cháu ấy. Đấy đấy, chú gọi ra được cả uống rượu ấy. Lạnh có một chút lạnh, có một nhiều. Đã lụt rồi chứ uống rổ đấy. Nó thỏi nó bỏ cái này suốt à? Dạo này ở đây. Bữa nào mới về? Chắc gần Tết mới về. Xa nhỉ? Đây lên này mấy cháu? 1.300. À 1.800 cây. đây 300 cây. Không là quên, hôm nay là quên là trăm đẩy. Có trăm rưỡi mà là thế là 200 đẩy đúng không? Đâu là dài rồi thì coi như hả? 3 cái. Cả 2 tàu luôn. Tôi bảo như thế nhưng mà tôi bắt đi tôi có lấy ông 30 cân, tôi lấy ông 20. Thấy Đẹp. Đây này Cường ơi. Ăn luôn gì nào. Ăn luôn đi. Alo. Nó hỏi cái ốp ăn chim ở đâu, nó còn nó chợ cái ốp ăn.
Năm nay thế nào? Mỗi năm tôi tập đò này nhiều lắm mẹ thế. Năm nay là đã đa mới lại thấy là năm nay là chưa có. Đa ở trên cháu nhiều lắm chú Quyền. Biết chú Quyền nhập bao nhiêu? Rồi, Chú Quyền nhập bao nhiêu nên nó về cho nhập cho.